Mặc dù kịch bản của video này đã được làm xong cả tháng trời, nhưng mình vẫn băn khoăn không biết có nên làm cái video này không. Vì mình vốn không hào hứng tham gia các drama cho lắm, nên là ví dụ trong video này thật sự rất là ít. Nhưng biết sao được, đã nhỡ mua cái mic 250 để làm cái video này rồi, nên là đành phải làm thôi. Đây là video được làm lại từ video trước đó của mình, vì quá lười nên đã sử dụng giọng đọc AI, nên là mình đã quyết định thứ nhất là sửa lại kịch bản, và cái thứ hai là sử dụng giọng thật của chính mình để làm lại video này. Mong mọi người ủng hộ, và nếu mọi người muốn nghe lại cái video cũ thì mình sẽ để video ở phần mô tả và ở trên góc phải của màn hình nhé. Còn bây giờ hãy cùng nhìn xem những thành viên thú vị của cộng đồng Tokusatsu Việt Nam là như thế nào. Hiện nay, khi sử dụng các mạng xã hội hay xem video trên TikTok, YouTube hoặc là một số nền tảng khác, thì các bạn bắt gặp những clip về siêu nhân thì không phải là hiếm. Rất nhiều trường hợp thì ngoài những comment của những người không có tâm lắm mà chỉ các bạn bè vào vì nó thú vị, thì trong đó có những người cố gắng giải thích cho những người khác về việc đây không phải là siêu nhân mà đây là Tokusatsu, với định nghĩa được họ copy nguyên văn từ trên Wikipedia về. Tất nhiên điều này rất là bình thường, vì không phải ai cũng biết về Tokusatsu và không phải ai cũng quan tâm đến điều đó. Tuy nhiên, cái chúng ta cần quan tâm ở đây chính là cái tư tưởng xem siêu nhân thì chỉ có trẻ con. Thật ra thì đây chỉ là một định kiến của gia đình cũng như là của xã hội, vì vốn những băng đĩa về siêu nhân ngày xưa thì có trẻ con mới xem thôi, và cũng không có nhiều người khi nó lên vẫn tiếp tục xem những phim siêu nhân như vậy. Cho nên dần dà thì tư tưởng là những người xem siêu nhân đều là trẻ con đã được hình thành. Thì mọi người cũng biết việc bị coi là trẻ con, nhưng với những bạn trẻ bị thành niên từ khoảng 12 đến 22 tuổi, nó là một cái gì đó cực kỳ xúc phạm với họ. Vì thế nên họ sẽ cố gắng tìm cách để chứng minh rằng siêu nhân không phải chỉ có trẻ con mới xem. Và chính lúc này đây thì chuyện vui mới bắt đầu. Thì ra thì mình cũng không rõ là bắt đầu từ bao giờ. Có lẽ là do họ xem được tóm tắt phim, hoặc họ xem được clip trên TikTok, hoặc là họ xem được clip tóm tắt phim trên TikTok, và bắt đầu có một bộ phận người xem đã sử dụng thông tin là có những bộ Tokusatsu chỉ dành riêng cho người lớn. Ví dụ như Amazon năm 2016 rating cho người dùng từ 13 tuổi trở lên là một bộ phim người lớn. Garo, một bộ phim được chiếu ở khung giờ ở đêm tại Nhật, với một số cảnh ở hang cũng là phim người lớn. Mặc dù thì những cái clip trên TikTok hiện tại thì nó còn quá cả Garo rồi, và một số ví dụ khác mà mình không thể liệt kê ra đây hết được. Thì khi bắt gặp những cái comment như vậy thì thường mọi người sẽ chỉ bỏ qua, một số sẽ châm chọc, để những bạn người nhớn này bắt đầu cảm thấy bị xúc phạm và bắt đầu nổi súng lên, bắt đầu cãi cọ nhau. Và đến khoảng tầm có comment thứ tư hay thứ năm gì đó thì đã chuyển sang công kích cá nhân và hoàn toàn quên mất là họ đang tranh luận vì vấn đề gì. Thì đến khoảng năm 2018 hay 2019 gì đó, điều này còn được đẩy lên một nấc cao hơn. Có vì để chứng minh là Tokusatsu không phải là phim cho trẻ con, có một kèo đấu mà có nhìn thế nào cũng giống như là một vở hài kịch. Đó chính là sử dụng nhân vật Kamen Rider Kabuto để so sánh với Flash của DC Comics. Cái hay ở đây đó là bạn đấy không nói rõ là Flash này là Flash nào, mà nếu bạn bỏ ra khoảng tầm 5 phút tra Google thì các bạn có thể dễ dàng nhận ra Flash trong DC Comics chỉ là một danh hiệu của rất nhiều nhân vật, cũng như cùng một nhân vật đó nhưng có rất nhiều phiên bản của các vũ trụ khác nhau. Cái bài so sánh của bạn ấy lại chỉ lấy ví dụ về một người nhưng lại không đề cập rõ đó là ai. Thành ra những ai đọc được bài viết đó thì ngoài cười ra thì họ không biết làm thế nào được cả. Không thể nào bênh vực, mà chửi cũng không được, vì chửi thì lại thành ra là chửi trẻ con. Tất nhiên thì thứ hài hước đó không duy trì được lâu, và nó cũng biến mất nhanh như cách nó xuất hiện vậy. Việc các trang tin cũng như các kênh lớn đề cập đến siêu nhân thì thật ra
nó chỉ phục vụ cho mục đích tương tác của họ thôi. Chúng ta cũng không cần phải cố gắng để thay đổi suy nghĩ hay là nhận thức của họ. Nếu có thể hãy bỏ qua, hoặc nếu nó quá phản cảm như cách mà một trang tin lớn trên Facebook gần đây đã làm thì hãy lặng lặng report bài viết đó và đi ra. Đừng comment, đừng tương tác bất cứ gì hết ở trên bài viết đó. Hãy nhớ đấy, đừng tương tác gì cả, hãy chỉ report thôi vậy nhé. Nếu như vấn đề trước thì chỉ có một bộ phận fan khá nhỏ mắc phải cái vấn đề này thì nó lớn hơn rất là nhiều. Đó là việc cứ mỗi nửa năm một lần khi có thiết kế của một bộ Kamen Rider hay Super Sentai mới được leak ra thì phản ứng đầu tiên của mọi người hầu hết sẽ là Ôi, sao mà xấu thế? Chả đẹp gì cả, nhìn gì cục rối quá. Bộ phim trẻ con làm hay sao mà lại làm cái kiểu này? ủa, đây là phim trẻ con cơ mà. Các ông nói cái gì lạ vậy? Điều này sẽ được tiếp tục cho đến khi những tập đầu tiên của phim đều lên sóng. Bắt đầu từ thời điểm này thì các ý kiến chê bai vẫn còn, nhưng sẽ được giảm dần. Đến khoảng tầm giữa phim thì gần như sẽ biến mất vì nhiều lý do. Có thể là do bắt đầu có những bạn thật sự thích thiết kế đó, hoặc là do đã xem đủ lâu để họ bắt đầu quen được với thiết kế này. Rồi dần ra đến cuối bộ đó thì mọi người sẽ gần như chấp nhận và coi như đó là một thiết kế hoàn toàn bình thường. Sau đó họ lại nhìn thấy thiết kế cái bộ tiếp theo và lại bắt đầu một chu trình mới, đó là chê bai, chấp nhận, khen ngợi và tiếp tục chê bai, chấp nhận, khen ngợi, vân vân. Mỗi nửa năm một lần, kênh này lại được tiếp tục, nó khiến cho những cái comment chê bai đó sự kỳ hài hước. Mặc dù không ai có thể xác nhận được là những lời chê bai và những lời khen ngợi đó là cùng của một người. Tuy nhiên là dù có nhìn thế nào thì việc đó cũng cực kỳ hài hước, và việc đọc những comment như thế này rất là giải trí. Các bạn biết đến fan MU hay fan T1 không? Độ hung hãn cũng như là số lượng đông đảo của họ thì chắc chắn không ai có thể không biết được. Và bạn biết ai trong Tokusatsu có một cộng đồng fan như vậy không? Ôi giời ơi, giờ này còn ai mà không biết nữa. Tất nhiên là Dekebu và Ryobu rồi. Cả hai cộng đồng fan Dekebu và Ryobu có nhiều nét tương đồng với fan của các nhân vật nổi tiếng nêu trên. Ví dụ như có quá khứ huy hoàng, số lượng đông đảo, hiện ra vào hang như các bữa và tương lai cực kỳ bất định. Ê, ở đây mình không có ý nói đến việc là T1 đang sống vô độ đâu nha, mọi người đừng hiểu nhầm. Ở thời điểm hiện tại thì các Raider của thời kỳ Reiwa đang có một sức mạnh cực kỳ bá đạo. Đây là thời kỳ mà các sức mạnh không còn được đo đếm bằng số lượng hành tinh họ có thể phá hủy, mà bây giờ phải là so sánh xem ai có khả năng thay đổi thực tại mạnh hơn. Nhưng mà trong thế giới Kamen Rider lại có hai nhân vật cực kỳ đặc biệt, đó là Decade và Zio, có khả năng sử dụng sức mạnh của các Kamen Rider khác. Mình không nói đến khả năng dùng đó là nếu so với phiên bản gốc là bằng, là kém hay là hơn. Tuy nhiên, chỉ riêng cái khả năng sử dụng được sức mạnh của các rider khác này đã là thứ khiến cho những bài thảo luận trở nên cực kỳ căng thẳng, vì đây là hai nhân vật có khả năng xuất hiện trong phim của hậu bối cực kỳ lớn. Với Decade là nam diễn viên Kamen, nam diễn viên Masahiro Inoue có muốn quay lại hay là không? Còn với Omazio thì họ có muốn sử dụng lại bộ giáp đó hay là không? Mà một khi đã cho xuất hiện lại như thế thì không thể nào mà cho họ ra khoảng tầm 2 giây oăn đánh một cái rồi lại nằm xuống cả. Không ai lại làm như thế. Chắc chắn một khi họ đã xuất hiện lại thì họ sẽ có một sức mạnh mới, một khả năng mới, khiến cho cộng đồng fan của hai người này lại được dịp ra khỏi hang và hú hết ngập trời. Tất nhiên thì hiện tại fan của Grid, của Saber, của XXJ có thể chặn họng họ trong tương lai nếu như có một biên kịch nào đó cho Decade hoặc Zio đánh thẳng mặt những nhân vật có khả năng thay đổi thực tại như vậy, thì lúc này chúng ta không biết là Decade Boom và Zio Boom có thể làm những gì trong đồng Tokusatsu đâu. Hãy cẩn trọng vì họ có thể ra hàng bất cứ lúc nào, chỉ là không biết đâu bao giờ thôi. Hãy cùng chờ xem. Zio thì có thể là sẽ khó ra, nhưng mà Decade thì tương lai khả năng có đấy, không phải đùa đâu. Chỉ cần giá hàng câu thôi thì chắc chắn là cộng đồng Tokusatsu không phải chỉ ở Việt Nam mà ở trên toàn thế giới chắc chắn sẽ có chấn động. Có thể mọi người không biết nhưng video này được làm ra khi mình
đọc được một comment là Tôi tưởng fan Toku hòa đồng lắm, ai dè nhiều drama quá thể. dù là sự xuất hiện của những fan như thế này không phải là điều gì tích cực với cộng đồng, nhưng họ là những người trực tiếp nuôi sống các nhà sáng tạo nội dung liên quan đến Tokusatsu. Điều này là không thể vặt cãi được. Cả những bạn hay hóng drama cũng không muốn những người như thế này biến mất, vì nếu họ biến mất thì không còn cái drama nào để xem cả. Mọi người có biết ai là người xuất hiện trong video này không? Hãy comment cho mình biết. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.